COVID-19 hôm nay, hơn 25.000 ca ra viện, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương số mắc giảm. Ngày 30 tháng 9, Bộ Y tế cho biết có hơn 25.000 bệnh nhân ra viện, trong khi số ca mắc mới là 7.940 ca tại 36 tỉnh thành. Hà Nội xác nhận ca F0 tại Bệnh viện Việt Đức. Tính từ 17 giờ ngày 29 tháng 9 đến 17 giờ ngày 30 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.940 ca nhiễm mới, trong đó 3 ca nhập cảnh và 7.937 ca ghi nhận trong nước, giảm 807 ca so với ngày trước đó tại 36 tỉnh, thành phố. Có 4.550 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại Thành phố Hồ Chí Minh, 4.372, Bình Dương, 2.103, Đồng Nai, 626, An Giang, 172, Long An, 125, Kiên Giang, 79, Đắk Lắk, 64, Tiền Giang, 49, Hà Nam, 45, Cần Thơ, 41, Tây Ninh, 39, Bình Thuận, 38, Khánh Hòa, 30, Quảng Bình, 21, Bình Phước, 16, Ninh Thuận, 15, Phú Thọ, 14, Nghệ An, 13, Quảng Ngãi, 10, Đắk Nông, 10, Đồng Tháp, 9, Bình Định, 7, Vĩnh Long, 6, Bà Rịa, Vũng Tàu, 6, Lâm Đồng, 5, Phú Yên, 4, Bến Tre, 3, Bạc Liêu, 3, Kon Tum, 2, Đà Nẵng, 2, Thừa Thiên Huế, 2, Quảng Trị, 2, Trà Vinh, 1, Hà Tĩnh, 1, Thanh Hóa, 1, Hà Nội, 1. Trong ngày, Bộ Y tế cũng cập nhật bổ sung mã và thông tin cho 3.417 ca dương tính phát hiện bằng kỹ thuật test nhanh kháng nguyên tại Thành phố Hồ Chí Minh đã được thông tin vào ngày 28 tháng 9. Như vậy, tổng số ca nhiễm mới của Thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 28 tháng 9 là 3.794 ca. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Thành phố Hồ Chí Minh giảm 327 ca, Bình Dương giảm 286 ca, Đồng Nai giảm 273 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 8.892 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 790.755 ca nhiễm, đứng thứ 44 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.034 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4. Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 786.208 ca. Trong đó có 603.652 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 13 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Ninh Bình, Nam Định, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 7 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Bắc Ninh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 388.659, Bình Dương 211.056, Đồng Nai 48.595, Long An 32.468, Tiền Giang 14.000. Về tình hình điều trị, trong ngày có 25.322 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 608.831. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.815 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.707, thở oxy dòng cao HFNC 1.023, thở máy không xâm lấn 218, thở máy xâm lấn 840, ECMO 27. Về số ca tử vong, trong ngày ghi nhận 159 ca tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh, 106, Bình Dương 30, An Giang 7, Đồng Nai 6, Kiên Giang 3, Tiền Giang 2, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Tây Ninh 1, Cần Thơ 1, Quảng Bình 1. Trong ngày, Bộ Y tế bổ sung 44 ca tử vong trong thời gian trước đó tại Bình Dương 28, Long An 14, Quảng Bình 2. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 177 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 19.301 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 29 tháng 9 có 983.839 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 42.165.168 liều, trong đó tiêm một mũi là 32.669.057 liều, tiêm mũi 2 là 9.496.111 liều. Để tăng cường công tác phòng chống dịch Covid-19 và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh tại các địa phương trong tình hình mới, Bộ Y tế chỉ đạo
hướng dẫn các địa phương thực hiện xét nghiệm sàng lọc đối với tất cả các trường hợp người lao động có biểu hiện nghi ngờ mắc COVID-19 như ho, sốt, khó thở, hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan và thực hiện xét nghiệm định kỳ cho người lao động. Bộ Y tế cũng thông tin đã có khoảng 1 triệu liều vaccine hay VAX phòng COVID-19 sản xuất tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE đã về Việt Nam. Đây là vaccine bất hoạt, sản phẩm là dung dịch bán trong suốt, có thể dùng đường tiêm bắp, im, hộp một lọ chứa 2 liều, hàm lượng 0,5ml, chứa 6 nam kháng nguyên SARS-CoV-2 bất hoạt và 0,3 đến 0,6 mg mỗi ml tá dược nhôm Hizoshi.